Grand Prismatic Springs was my favorite experience at Yellowstone. It's deadly but beautiful. Trước khi đi Yellowstone là muốn thấy cái cảnh đẹp. Em muốn thấy mấy cái con bò, con nai, con gấu, con chó sói, con chim đại bàng. Nhưng mà lúc tới là mình chỉ nhìn thấy được con bò với con nai nhiều thôi. Rất là muốn thấy con gấu, giống sợ nó nhưng mà rất là muốn thấy, nhưng mà không thấy được. Nhưng mà thấy một con chim đại bàng. Nhưng mà lúc thấy nó đang bay, không có quay cái phim kịp. Ở Yellowstone 7 ngày thấy nhiều con bò, nhiều con nai. Sau đó mấy cái ngày cuối giống cũng thấy mấy cái con đó nữa, giống thấy nó bình thường quá, không có muốn quay cái phim luôn. Nhưng mà mấy cái ngày đầu tiên thấy nó rất là hay, rất là thích. Cái này là rừng cây tự nhiên, nhưng mà mấy cái cây nó hay quá, giống nó lớn đều với nhau hết, không có cái cây nào lớn hơn cây nào. Lúc mình chạy ngang là nó thẳng hàng với nhau, nó đều. Đây cái lúc này là buổi sáng, cái buổi tối đó mưa lớn quá, sau đó sáng thức dậy là trời cũng còn mưa luôn. Lúc đó lạnh quá, hai đứa uống cái chocolate nóng marshmallow vô vào rất là ngon. Nhưng mà cần cầm cây dù tại trời còn mưa. I was afraid of people with COVID or just getting infected or whatever, so being precautious, I stayed away. And me and Yoon both kind of stayed away. We kept our distance to some degree. We didn't get deep into the crowds of people. And we had our masks on. Đông người quá nhưng mà muốn thấy cái tên cái chỗ đó. Lúc đi vô mấy cái rừng cây này nó quá mát. Ở ngoài trời rất là nắng nóng lên. Nhưng mà đi vô cái rừng nó mát. Đây, cái chỗ này là cái chỗ anh muốn đi tới. Cái chỗ này tên là gì anh? Grand Prismatic Springs. Ở đây có cái nước nhiều màu. Nhưng mà ở đây là mình đi vô là mình thấy gần cái nước, nhìn ở gần thôi, nhưng mà nó không đẹp. Sau đó cái ngày sau là mình đi bộ khoảng ít hơn 2 km, sau đó đứng ở trên nhìn xuống thấy cái nước nhiều màu này nó đẹp quá. Mỗi cái chỗ này nó có cái bảng nó để là mình không được nhảy xuống, không được đi xuống, không được đụng cái tay vô cái nước. Nhưng mà lúc thấy cái nước nóng giống cái tay muốn đụng xuống nhưng mà sợ. Em với anh mình có thử cái nước đó, nhưng mà lúc nó chảy xuống cái sông rồi thấy nó không có nóng. Không nóng và không có ấm luôn, giống nó không lạnh thôi.
this Grand Prismatic Springs was my favorite experience at Yellowstone. It was beautiful. Even on the smaller springs, you'll see this crystal clear blue water, and you could see some depth to it, how far the water goes down through the spring itself. And it's just absolutely beautiful. Being there in person to see the depth of how far it looks like it goes down, and yet the danger of that boiling water. You could see the boiling water, and yet it's so crystal clear at some points where it looks like it's not moving. When you see it bubble up, you'll see the movement of it. You know it's deadly but beautiful. Nghĩ lúc đi Yellowstone em thích cái nước sông, nước hồ, nước thác, nước suối. Thích cái gió ở bên đó. Nghĩ cái đó thôi. Giống mấy cái nước nóng này lúc nhìn nó đẹp nhưng mà em giống mình không đụng vô được, không được chơi. Không được chơi, giống thấy nó không vui nhiều. Bình thường cảnh đẹp là cảnh buồn, không có vui. Cái chỗ này buổi tối buồn lắm, không có cái gì gọi là vui hết. Nghĩ bình thường buổi tối em với anh khoảng 9 giờ mấy 10 giờ mình vô cái lều mình đi ngủ rồi. Tại buổi tối ở ngoài nó lạnh quá và nó không có cái gì vui. Anh nghĩ cái này nó tự nhiên. Anh nghĩ không biết. Another X trees. So campers, do you encounter this often? Is this man-made or nature-made? Đây, cái đường này là cái chỗ đi Memphis. Nó đẹp quá, nhưng mà một cái khúc này thôi, một cái khúc này nó ít lắm. Nó khoảng chưa được 1 km. Nhưng mà hai bên nó rất là đẹp, hai bên là nó xài cái đá màu trắng thôi. Lúc chạy vô đó quá đẹp. Có cái kiến quay thấy. Sáng 8 thôi nhưng mà có tuyết rồi. Ở phía đông bắc của Yellowstone. Đúng rồi ha. Thấy không? Wow, lần đầu tiên thấy đó. Ở Việt Nam nghe nói thôi nhưng mà chưa bao giờ thấy. Miền Bắc có thôi, miền Nam không bao giờ. Lúc đi ở cái chỗ này ở phía đông bắc cái sông của nó, cái nước lạ lắm, cái nước nó có cái màu xanh lá cây, quá đẹp.
Tại lúc đó hai đứa đi tới cái chỗ này là khoảng 6 giờ mấy tối, nhưng mà cũng hên là trời không có tối. Lúc đó giống mọi thứ là mình được đứng ở trên mình nhìn thôi, mình không được đụng đó. Tại hai đứa không có nhiều thời gian, mình cần phải đi về. Cái ngày này cái trời không có nắng nhiều tại tối rồi, và thêm một cái nữa là trời mưa. Mưa không có lớn, mưa nhỏ nhỏ thôi, nhưng mà lúc mưa xuống sẽ không có nhiều nắng nữa. Cái này là cái hồ này, lúc chạy xe ngang thấy có cái màu xanh, sau đó mình quẹo vô, mình đi xuống. Đây, cái ngày này là hai đứa đi chơi hết mấy cái phía đông tây nam bắc của Yellowstone rồi. Chơi ở đây khoảng nửa ngày để mình giữ cái sức khỏe, ngày mai mình chạy xe về Las Vegas. Kiếm được cái chỗ này chơi, nó vừa có cái nước ở dưới, ở trên là nó có nhiều cỏ, cây. Đó, bây giờ hai đứa có một cái lều nhỏ, mình dựng cái lều lên cho nó không có nắng. Sau đó hai đứa đi vô ngồi chơi, chút nữa mình đi xuống dưới đó mình tắm. The water here was really nice. It wasn't too cold at all. It was great to bathe in, and it was a great place to be. There's a road that's, I don't know if you could see it in the background, but the road's probably only less than a quarter mile, even maybe an eighth of a mile away. And there's a picnic spot very close to us, but we found this little area very close by. We felt like we had this to ourselves. It was really nice. We didn't really see many people, except for, I guess, if we looked behind us. A really nice area to hang out, put our little sunshade, I guess you'd call this, and we brought some food and snacks with us and water, and had a good time. It was nice and relaxing. Em thích chơi giống cái đó. Cái liều hả? Mà thích chơi cái loại giống cái đó. Ở bên này là nước, ở trên là có cái liều. Nghĩ lúc mình đi xuống cái chỗ nó sâu nhất là khoảng tới cái ở trên cái đầu gối. Nhưng mà một chút là có cái liều đó nó dễ là lúc mình tắm ở sau dưới xong, lúc mình lên thì mình kéo lại, sau đó mình thay đổi ở trong đó luôn, không cần kiếm cái nhà vệ sinh. Lúc mình ở đây mình chơi, mình thấy cái con chuồn fly, giống cái con fly, Dragonfly. Nó lần đầu tiên em thấy nó có cái màu xanh biển và cái màu đỏ, nhưng mà nó cam một chút và nó lớn. Nghĩ nó lớn khoảng một cái ngón tay. Lần đầu tiên hai cái con đó nó có cái màu, bình thường ở Việt Nam thấy cái con đó nhưng mà nó màu đen thôi, không có cái màu xanh biển và cái màu đỏ cam. Nhưng mà đi chơi ở đây thấy được có thêm hai cái màu mới. Nghĩ tại ở California, ở San Diego nó có mấy cái con đó nhưng mà nó ốm. Ở đây nó cái màu cam đó nó mập quá, anh một chút sợ. Nhưng mà một chút nó nghĩ nó cũng đi theo người ha, nó đi theo mình, nó nghe cái mùi giống nó cũng lại gần chút nhưng mà không nhiều. Bữa nay cái ngày này là đi picnic, không phải đi camping. Nhớ cái con rùa không, giống nó mập quá, lúc nó lên cái da của mình giống cái con rùa nó cũng cắn mình, nhưng mà anh nghĩ không phải cắn. À đúng rồi, cái con ruồi, cái con fly. Nó màu đen nhưng mà nó mập lắm, nghĩ nó khoảng cái ngón tay nhỏ của em.
lúc nó đụng ở trên cái da của mình, giống cái cảm giác giống cái con kiến nó cắn, nhưng mà không phải cái con kiến nó cắn. Cái đó giống, em nghĩ là mấy cái chân của cái con đó, giống nó có mấy cái chân á, lúc nó đụng vô cái da của mình giống nó cần dính vô cái da. Rồi em đang quay nha. Cho mọi người biết cái nước này nó sạch quá. Mới quảng cáo. Đây bây giờ là leo núi, chưa được 2 km, đi lên coi cái nước nhiều màu. Ở trên nhìn xuống nó mới đẹp, đi gần cái nước đó quá nó không đẹp. Đây tới cái chỗ đó rồi. Ở trên đây nó có làm cho mình cái chỗ để đứng nhìn cái nước nhiều màu, nhưng mà cái chỗ đứng đó nó cũng nhỏ, không có lớn, và cũng có nhiều người lắm. Giống một chút là mình cần đợi cái người kia chụp hình đồ quay phim xong, sau đó mới tới mình vô cái chỗ đó mình đứng. Xếp hàng. Xếp hàng. Mỗi người là cần cái khẩu trang. Nghĩ có khoảng 1-2 người không xài khẩu trang thôi. When you're standing there, you're able to see pretty far into it. It looks like it goes pretty deep. I'm not sure if this video footage is able to bring that out. Some things are much better to see with your actual eyes than in video. When some things are much better in video than with your own two eyes. Quay cái video. Ở đây thối không em? Thôi quá, lên mấy. Địch. Chụp cái đó là cái gì? Địch. Fart. Xong rồi. Chào gia đình và các bạn. Cái video của chúng tôi đến đây là hết. Cảm ơn mọi người. Catch you next time.